Xin chào cả nhà, chào mừng cả nhà đã quay trở lại cùng Bếp Chay Nhà Tiếp. Hoành thánh là một món ăn không còn xa lạ, là một món được bắt nguồn từ người Hoa. Phần nhân hoành thánh thì có đa dạng cách phối hợp các loại rau củ khác nhau, được bọc vỏ ngoài bằng một lá hoành thánh. Hôm nay em sẽ hướng dẫn cả nhà món hoành thánh chay. Món này ăn cùng các món nước như hủ tiếu hay mì đều được. Nếu không, cả nhà có thể đem lên chiên ăn cũng ngon. Để làm món hoành thánh chay, cả nhà chuẩn bị giúp em. Về phần nước dùng, 1 trái bắp Mỹ, 1 củ sắn, 1 củ cà rốt, 150g nấm bào ngư, 100g nấm rơm, 4 tay nấm đông cô. Về phần nhân hoành thánh em có 150g đậu hũ, 1 cây baro, 10g nấm mèo đem ngâm, 150g khoai môn và khoai lang bào sợi đem chiên. Nếu không thích khoai chiên, cả nhà có thể dùng khoai lang hoặc khoai môn bào sợi, sau đó vắt cho thật khô nước rồi đem đi hấp chín. Em dùng khoai chiên vì em thấy phần nhân sẽ thơm và ngon hơn, còn nếu như đem hấp thì ăn sẽ bùi bùi hơn đó cả nhà. Baro thì em dùng cả đầu hành và lá hành. Phần đầu hành thì một đoạn em sẽ đem đi phi cho thơm, còn một đoạn thì em sẽ bỏ vào nồi nước dùng. Phần lá thì em đem đi băm nhuyễn. Nấm mèo em đem cắt sợi, sau đó cũng băm nhuyễn. Đầu hành em thái mỏng rồi đem phi cho vàng thơm. Vậy là em đã hoàn thành xong khâu chuẩn bị phần nhân hoành thánh. Củ sắn em đem đi thái lát khoảng 0,5cm. Cà rốt thì em tỉa hoa. Bắp Mỹ em chẻ đôi rồi em cắt khúc vừa ăn. Bây giờ em đi làm nhân hoành thánh. Em cho tất cả đậu hũ, nấm mèo, khoai chiên, lá baro, phần baro thái lúc nãy em đem đi phi thì em cũng cho vào luôn. Em nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm chay. Cả nhà trộn hỗn hợp này cho thật đều, thật dẻo. Trộn càng lâu thì hỗn hợp của mình sẽ càng dẻ và càng mịn. Phần nhân của em bây giờ đã dẻ lại rồi, giờ em đi cuốn hoành thánh. Em cho khoảng 1 muỗng cà phê nhân vào lá hoành thánh, rồi em bắt đầu cuốn hoành thánh. Cứ như vậy, cả nhà cuốn đến hết phần nhân hoành thánh còn lại nha. Bây giờ em sẽ đi bắt nồi nước dùng. Em cho vào nồi 1,5 lít nước. Em đợi cho nước sôi, em cho củ sắn, cà rốt, bắp và đầu hành baro vào. Em đun nồi nước dùng này trong 60 phút để cho rau củ ra hết được độ ngọt. Trong quá trình đun, nước có cạn thì cả nhà cứ châm thêm vào cho bằng với lượng nước ban đầu nha. Sau khi em đã đun được 60 phút, bây giờ em sẽ cho nấm vào. Em nêm thêm vào đây 5 muỗng hạt nêm chay, một chút xíu đường, một chút xíu muối. Bây giờ em đi trụng mì để ăn cùng với hoành thánh. Em đun nước cho sôi, em cho mì vào trụng sơ, rồi em vớt ra để ráo. Tiếp đến, em cho hoành thánh vào luộc. Khi thấy hoành thánh nổi lên là lúc đó hoành thánh của mình đã chín rồi đó cả nhà. Cả nhà vớt ra trụng vào thau nước lọc để hoành thánh của mình không bị dính vào nhau nha. Bây giờ em cho mì và hoành thánh ra tô. Em cho vào đây một chút hành ngò, một chút tiêu, một ít baro phi. Em chan nước dùng vào tô. Em cho thêm các loại topping có trong nồi vào. Bây giờ em mời cả nhà cùng thưởng thức với em nha. Hoành thánh thì có vị mềm mềm của đậu hũ, có mùi thơm thơm của khoai quyện chung với mùi của baro. Ăn vào thì có vị sần sật của nấm mèo, vỏ hoành thánh ngoài thì dai dai. Phần rau củ thì tươi ngon, nước dùng thì ngọt thanh tự nhiên. Buổi sáng ngày chay mà nấu một nồi như thế này cho gia đình thì hết sảy luôn đó cả nhà.
Cả nhà cùng vào bếp nấu thử món này với em nha. Vừa thanh đạm nhưng lại đầy đủ chất dinh dưỡng, lại còn an toàn và vệ sinh. Bây giờ em xin kết thúc video ở đây. Nếu như có cách nấu nào khác, cả nhà bình luận phía bên dưới cho em biết với nha. Em xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại cả nhà trong những video sau.